Phạm Thinh ạ. Rồi, cảm ơn chị Tám rất nhiều nhé. Lời đầu tiên thì xin được chào tất cả 204 anh chị em trong phòng Zoom hiện tại. Rồi cảm ơn ekip buổi sáng nay cũng đã dậy sớm để thực hiện những cái phần warm up, thử thách và mục tiêu. Đúng không ạ? Cảm ơn chị MC Phan Tám rất nhiều nhé. Thịnh xin hỏi một chút là trong phòng Zoom ngày hôm nay thì những anh chị em nào mà đã biết Thịnh rồi có thể cho Thịnh xin phím một được không? Thịnh test mic. Còn anh chị em nào chưa biết thì anh có thể gõ phím không để Thịnh biết là nếu mà tình hình anh chị em mà chưa biết nhiều thì Thịnh xin giới thiệu. Và số không cũng nhiều, số một cũng nhiều ạ. Rồi, thì Thịnh xin chào tất cả anh chị em buổi sáng ngày hôm nay nhé. Một buổi sáng chủ nhật nhưng mà các anh chị đã dậy sớm để thực hiện những cái công việc của mình, rồi đồng thời là cũng tham gia Zoom để nhận những chia sẻ của anh chị em trong buổi sáng ngày hôm nay. Thì giới thiệu một chút, họ tên đầy đủ là Phạm Tiến Thịnh, năm nay 42 tuổi, hiện tại đang công tác trong lĩnh vực y tế tại Hà Nội. Thì trước đây thì cũng đã kinh doanh nhiều lĩnh vực rồi. Đấy, từ mở quầy thuốc này, rồi cửa hàng sim thẻ này, rồi làm tư vấn viên bảo hiểm nhân thọ này, rồi là kinh doanh mỹ phẩm cùng bà xã và một số công việc khác nữa. Đấy, về về thực phẩm chức năng. Đấy thì cơ duyên đến với Ropi là từ tháng 1 2022. Thì sau 6 tháng thì có thành tích nho nhỏ, đấy là cốt 3 sao. Và vào tháng 6 2022 và duy trì hết năm là cũng đạt Y7. Cũng được đi du lịch tới Đài Loan cùng với Ropi đó, cùng với vợ của mình. Đó, năm thứ hai thì cũng có cái thành tích nho nhỏ tiếp theo, đấy là mentor 3 sao. Thì buổi sáng ngày hôm nay thì cũng rất là vinh dự được chia sẻ những cái kinh nghiệm, có thể nói là một số những bí kíp nhỏ của bản thân tới các anh chị em để làm sao chúng ta có thể đạt được những cái mục tiêu của mình, đặc biệt là các anh chị có thể là đạt Y7, Y9, đặc biệt hơn nữa là có thể là mentor 3 sao hoặc là 3 sao up. Thì mình sẽ chia sẻ cũng ngắn thôi, sau đó thì chúng ta sẽ có phần giao lưu các anh chị. À, cảm ơn Diễm Nguyễn nhé. Cũng có một cái điều rất vui vẻ là Thịnh vừa với cùng công ty Noa, trong đoàn có 32 anh chị em đi Nhật Bản. à, Vừa rồi là chạy chương trình đi Nhật ấy là từ tháng 7 2023 đến tháng 12. Thì rất may mắn là trong team của Thịnh đã có 4 người, thì ba mentor, thì có Thịnh này, chị Thanh Phú này, anh Công Đệ và chị Bình Minh. Đó, đấy là 4 người ở trong team cùng đoàn nhà Noa thăm đất nước Nhật Bản xinh đẹp, thăm nhà máy Sunso, một tập đoàn Sunso để sản xuất những cái sản phẩm Biken rất là tuyệt vời. Và cuối tháng 3 này cũng có sản phẩm NMN về này, rồi sắp tới nó có sản phẩm H2 đấy, chống oxy hóa vô cùng tuyệt vời các anh chị nhé. Thì trong chuyến đấy thì di chuyển rất là dài nhưng mà không ai bị mệt cả. Đấy, rồi du lịch rất nhiều nơi, thì các anh chị cố gắng nhé, cố gắng là chúng ta mỗi năm đi du lịch 2 đến 3 nước. Đấy, ví dụ năm nay thì đi Nhật này, xong cuối năm tháng 12 là được đi tới Malaysia và Singapore. Đấy, trên du thuyền 5 sao. Đấy, các anh chị khi mà kinh doanh của Ropi á thì đi du lịch miễn phí này. Đấy, ngoài những cái thu nhập, ngoài những giá trị để học hỏi phát triển bản thân, thì thực sự là chúng ta lại có những cái giá trị mà thực sự là Thịnh không nghĩ là mình lại đạt được như vậy. Đó thì chắc cũng không để các anh chị phải chờ lâu nữa. Thì Thịnh xin phép chia sẻ slide để chia sẻ với các anh chị một số những cái kinh nghiệm, một số cái thông tin mà Thịnh có được, hy vọng giúp các anh chị có thể là tiến nhanh hơn tại Dropi, và chiến lược của bản thân Thịnh năm 2024 như thế nào. Đó.
Đó thì cái câu hỏi đầu tiên thì thường khi mà chúng ta kinh doanh Dropi chúng ta cần làm rõ ba câu hỏi này. Đấy, và chúng ta càng làm rõ bao nhiêu thì chúng ta sẽ có những cái động lực và làm một cách nghiêm túc. Như lúc nãy lên phần lên mục tiêu thì chị Hồng Hà đã à, có những cái hướng dẫn cho các anh chị em mới, đúng không ạ? Vậy để kinh doanh thành công tại Dropi thì chúng ta cần làm rõ ba câu hỏi là tại sao chúng ta làm cùng Ropi này, lý do gì thôi thúc chúng ta làm nghiêm túc, mơ ước mục tiêu chúng ta đã đủ lớn chưa. Đó, chị Hồng Hà cũng có chia sẻ là chúng ta xem đặt những cái mục tiêu vừa sức chúng ta. Nhưng tuy nhiên chúng ta sẽ có những cái mục tiêu dài hạn, trung hạn, ngắn hạn, thì tùy theo mỗi cái mục tiêu à, ở giai đoạn khác nhau thì chúng ta sẽ có những cái hoạt động và những cái việc làm nó phù hợp, nhưng chúng ta cần phải xác quyết với cái mục tiêu của chúng ta nhé. Thì bản thân Thịnh cũng mong muốn tự do tài chính sao, tự do thời gian sau 5 năm nữa, rồi tự do tài chính, rồi nghỉ hưu sớm sau 10 năm nữa, đúng không? Ai cũng mong muốn vậy để làm sao chúng ta có thể là có một tài chính vững vàng, chăm sóc tốt cho cuộc sống gia đình, bố mẹ, vợ con, người thân, làm thiện nguyện, vân vân, đúng không ạ? Thì lúc mới vào ấy thì các anh chị các anh chị ạ, thì cũng có cái mục tiêu đấy là lên tổng đại lý, tức là tương đương với mentor 3 sao bây giờ ấy, trong vòng 2 năm thu nhập trên 100 triệu tại Rupee. Sau 3 đến 5 năm nữa thì một chút thì sẽ ok. Cảm ơn cả nhà, thì khóa mic mọi người đỡ ồn một xíu. à, Đó. Đấy thì ban đầu thì mình cũng mong muốn là thu nhập khoảng 100 triệu ở tại Dopi, nhưng mà sau khi tham gia Dopi khoảng 1 năm thì thực sự là mình thấy là cái tiềm năng thu nhập ở đây nó còn cao hơn, đúng không ạ? Đó, thì các anh chị cứ mạnh dạn đặt mục tiêu lớn một chút, đúng không ạ? Ok nhỉ. Và cái thứ ba chia sẻ với các anh chị ấy thì mình phải mong muốn trở thành global mentor, tức là mình từ năm 2025 thì Adobe ở đâu thì chúng ta triển khai ở đó. Tức là hiện tại Adobe đã phát triển văn phòng ở 5 nước, ở Mỹ, ở Anh, ở Thái Lan, Campuchia và Singapore. Đấy, tuy nhiên là kho hàng vận hành đã ở Mỹ, ở Campuchia rồi. Đấy, thì những cái mong muốn của chúng ta trở thành mentor toàn cầu là hoàn toàn trong tầm tay. Và kỷ niệm sinh nhật lần thứ 10 của Dopi thì Dopi đang có định hướng là phát triển trên 100 nước. Đó, trên 100 nước. Vậy thì các anh chị hãy mạnh dạn nhé, không những kinh doanh ở thị trường Việt Nam, chúng ta phấn đấu hoàn thiện bản thân mình để trở thành những người mentor toàn cầu tại Dopi các anh chị nhé. Đấy, thì mục tiêu khác thì chia sẻ với cả nhà thì mỗi năm lên cấp 1 lần thôi. Đấy, du lịch 5 sao mỗi năm ít nhất 1 lần cùng vợ, cùng với Ropi đấy. Còn tuy nhiên sẽ có những cái chương trình đi du lịch ở nước ngoài cùng với các PDP. Đấy, rồi doanh số của Thịnh năm nay cũng mong muốn tại Ropi là 50 tỷ. Đấy, và M50 ai cũng mong muốn, đúng không ạ? Chia sẻ thêm một số thông tin với cả nhà nhé, nhanh thôi, sau đấy thì sẽ sang phần tiếp theo. Đấy thì trước đây cũng đã làm thêm nhiều việc lắm đấy, rồi thuốc, xin thẻ, điện thoại, bảo hiểm, rồi kinh doanh mỹ phẩm, vân vân. Cái cơ duyên thì cũng đã chia sẻ rồi. Thì, và có một cái chia sẻ thêm với các anh chị là Thịnh bị ảnh hưởng về hình ảnh sau khi tham gia bán hàng đa cấp trước đó. Đấy, nên nhiều người cũng mất niềm tin. Chính vì thế nên bán hàng cũng bị hạn chế, đặc biệt là các mối quan hệ trước 2016. Do vậy bản thân đã học mô hình Dropi trong vòng 3 ngày để xem hàng chục video, sau đó triển khai nghiêm túc Dropi. Thì các anh chị em mới, chúng ta mới vào thì các anh chị hãy nghiên cứu thật nhanh để hiểu nhanh,
về Dropi, sau đó chúng ta làm bệ phóng và chúng ta triển khai Dropi một cách nghiêm túc và sẽ có kết quả tương xứng với những gì mà các anh chị học hỏi và những cái khả năng và tầm của các anh chị. Các anh chị học để phát triển bản thân, tầm đến đâu thì các anh chị sẽ thành công đến đó, tiền đến đó, đúng không ạ? Đấy, thành tích thì Thịnh đã chia sẻ rồi. Đấy, lên 3 sao rồi, đạt Y7 rồi, ok. Vừa rồi rất may mắn đi cùng Nhật Bản, vô cùng tuyệt vời các anh chị ạ. 5 giá trị từ việc kinh doanh cùng với Rupee và hội đồng đối tác STC. Đấy là giá trị tự do tài chính này, giá trị phát triển bản thân, giá trị thừa kế, giá trị kinh doanh không giới hạn các mặt hàng tại Rupee và giá trị giúp đỡ. Đó. Đấy là những giá trị nhận được tại Rupee để giúp chúng ta có thể là có một cái hình dung được cái con đường phía trước, giúp chúng ta tin 100% vào Rupee, 100% vào sản phẩm, 100%, thậm chí là hơn 100% vào bản thân chúng ta để chúng ta vượt lên chính mình, để chúng ta có những cái kết quả trong thời gian tới. Đây là bí kíp trở thành mentor 3 sao của Thịnh. Cái thứ nhất này thì các anh chị cần phải làm 3S cộng 1M. Đấy, thứ nhất là à, sale, xe và service. Đấy, sale là bán hàng, xe là thì bán hàng qua mối quan hệ, qua khách hàng lại. Thì các anh chị có những cái chương trình đào tạo bán hàng buổi trưa, buổi tối rồi của các nhãn hàng, thực sự là rất nhiều giá trị. Thì, rồi thậm chí là những chương trình 50em của những mentor đồng hành để chúng ta cùng nhau phát triển. Cái thứ hai là share, thì chúng ta lan tỏa Dropi qua mối quan hệ, qua data, qua xung quanh chúng ta gặp mọi người ở đâu là có cơ hội là có thể lan tỏa. Rồi service khách hàng, hệ thống của chúng ta. Đấy. Rồi 1M, các anh chị năm ngoái 2023 bản thân Thịnh và trong team của Thịnh đã có 5 chị em khác, tổng là có 6 cặp vợ chồng đạt thành tích là đi du lịch tới Malaysia và Singapore trong năm 2024 này. Đấy chính là cái 3S cộng 1M này. Meeting ở đây nó chính là online hoặc là offline. Offline như Thịnh thì năm ngoái thì team thì cũng có tổ chức offline, thì thường là một lần một tháng, ờ, ờ, vào chủ nhật đầu tiên của tháng. Đấy. Tuy nhiên có những cái tháng đặc biệt thì cũng có thể gặp nhau 2 lần. Các anh chị sắp xếp tùy theo cái thời gian, không gian và điều kiện của team mình thì có thể gặp nhau offline. Tất nhiên không thể thiếu được đấy là online. Online thì chúng ta gặp qua Zoom thôi. Đấy. Cái bí kíp thứ hai để giúp anh chị em mới để chúng ta có thể đạt được những cái mục tiêu của mình cách nhanh chóng, đấy là chúng ta cần phải làm. Và Thịnh nhấn mạnh ở đây là làm 3D các anh chị nhé. Đấy, chứ không phải học 3D, làm 3D đúng đủ đều theo sách 180 ngày thành công trên nền tảng internet. Các anh chị nào mà chưa có thì ới Thịnh nhá, hoặc là ới anh chị mentor trên của mình để gửi cho các anh chị cuốn sách 180 ngày thành công trên nền tảng internet này, được Dropi kết hợp với hội đồng đối tác XTC viết lên. Đấy, mới đầu ban đầu là anh Sơn sáng lập của Dropi viết, sau đấy thì được à, góp ý chỉnh biên của chủ tịch hội đồng đối tác STC. Thì trong đó nó có 7 bước thành công. Cái thứ nhất là chúng ta phải trở thành đối tác này. Đấy, bước đầu tiên. Thứ hai nữa là mình sẽ lựa chọn trải nghiệm sản phẩm kinh doanh. Đấy. Thứ ba nữa là chúng ta cần phải lên mục tiêu. Cái phần mục tiêu quan trọng lắm anh chị ạ. Đấy, nó như là vẽ ra cái con đường phía trước để chúng ta phấn đấu tiến lên. Đấy. Cái bước thứ tư đấy là chúng ta cần lập danh sách khách hàng của chúng ta. Từ đó chúng ta xây dựng 20 khách hàng trung thành và lan tỏa Dropi. Đó là bước thứ 6. Và bước thứ 7 là chúng ta đi học và cùng đồng đội đi học. Tại sao chúng ta đi học? Chúng ta muốn thành công thì chúng ta phải là người thành công. Vậy thì để làm cách nào để trở thành là người thành công
thì đó là chúng ta phải đi học để chúng ta có những kiến thức của những người thành công, đúng không? Thì tầm chúng ta đến đâu thì thành công đến đó, tiền cũng theo chúng ta mà đến, đúng không ạ? Đấy, chính vì thế cho nên là Dropi là một trang thương mại điện tử kèm tư vấn, và tư vấn là tài sản. Cho nên là các anh chị học 50 em, học buổi trưa, học buổi tối, thực sự để giúp chúng ta có nhiều kiến thức, chúng ta trở thành những chuyên gia về tư vấn sản phẩm, chuyên gia tư vấn về những cái công việc làm thêm tại Dropi để chúng ta lan tỏa Dropi. Và các anh chị cũng có thể là nghiên cứu trong cuốn sách 180 ngày này, đấy là bài học cơ bản, đấy là cấp số nhân, kích hoạt hệ thống vận hành, rồi tìm kiếm nhà lãnh đạo, rồi nguyên tắc số 5, đào sâu những nền đất cứng, khích lệ động viên 100 độ C. Đấy là những cái tóm tắt tiêu đề, những nội dung ở trong cuốn sách 180 ngày thành công trên nền tảng của internet này. Và Thịnh hiện nay lên được mentor 3 sao và có những thành tích nho nhỏ như vậy là cũng chỉ bám sát 7 bước thành công thôi. Đấy, và bảy bài học cơ bản. Đấy, cho nên là các anh chị nào mà chưa có thì hãy liên hệ với mentor, với coach của mình để nhận được cuốn sách này nhé. Cái này chỉ có khoảng 20 trang thôi, nó rất là xúc tích. Đấy, tuy nhiên để mà thuần thục được thì chúng ta phải làm. Đấy, làm hàng ngày các anh chị nhé. Cái 3B đấy là bạn bàn bám. Thì cái lời khuyên của Thịnh với tất cả các anh chị, đặc biệt là các anh chị em mới, hãy bám sát mentor của mình đó, bám sát, từ đó để chúng ta học những cái kỹ năng ABC, chúng ta áp dụng kỹ năng ABC này hàng ngày. Chia sẻ với cả nhà để chúng ta trở trở thành cốt 3 sao bền vững và phát triển hệ thống bền vững và mạnh mẽ. Thì kỹ năng ABC là kỹ năng then chốt các anh chị nhá. Đấy, các anh chị nào chưa biết kỹ năng ABC thì các anh chị hãy lên YouTube để chúng ta có thể gõ tìm học cái kỹ năng ABC này. Đấy, áp dụng nó cực kỳ linh hoạt các anh chị nhé. Không chỉ là à, cái cái A này là người advisor, B là bridge đấy. Đấy, người kết nối, C là có thể đây là customer, có thể là đại lý, người mới của chúng ta. Thì cái ABC này nó linh hoạt trong rất nhiều lĩnh vực, các anh chị học và áp dụng nhé. Kích hoạt, à, hỗ trợ, đây thì dùng kích hoạt nhưng mà hỗ trợ anh chị em mới trong một tuần để giúp các anh chị đấy có thể lên đơn, hiểu hơn về Ropi. Và sau một tuần, là trong vòng một tuần là các anh chị có thể là khai trương đó. Rồi sau đó chúng ta thực hiện 7 bước thành công đấy, thì chúng ta tham gia đều 50 em để chúng ta đi học các anh chị nhé. Rồi tham gia các chương trình đào tạo tại Ropi, những cái chương trình mà chúng ta phù hợp, chứ không phải chúng ta học hết chương trình này hết chương trình kia mà chúng ta thực sự nó sẽ bị áp lực. Ví dụ như là chúng ta kinh doanh sản phẩm nào, chúng ta tập trung học sản phẩm đó. Những chương trình nội dung nào mà chúng ta chưa à, chưa giỏi thì chúng ta học và làm áp dụng, chúng ta giỏi những cái bước đó. Lời lời à, khuyên chân thành đối với tất cả anh chị em mới nhé, đấy là các anh chị hãy mạnh dạn lên sân khấu, làm các chương trình teaming của nhóm mình, của hệ thống, chia sẻ về cái kỹ năng bán hàng, kỹ năng lan tỏa được Shopee, rồi đào tạo, rồi làm việc với các nước PDP, rồi học hỏi các mentor, rồi giao lưu chia sẻ. Chúng ta cần mạnh dạn. Và tất cả Thịnh quan sát trong 2 năm vừa rồi là tất cả những team nào mà có càng nhiều anh chị em làm backing của em thì team đó càng mạnh và phát triển càng bền vững. Và thực sự là rất là tuyệt vời. Anh chị em mới chúng ta cố gắng đi học nhé. à, cái thứ tư chia sẻ với các anh chị đấy là chúng ta cần tập trung làm kiên trì, tập trung vào mục tiêu. Thứ nhất là mục tiêu ngắn hạn đến dài hạn, rồi làm kiên trì những cái việc hàng ngày giúp chúng ta đạt mục tiêu. Đấy là bán hàng, chúng ta dành khoảng 30%. Cái lan tỏa Shopee hỗ trợ anh chị em mới. Đấy, khoảng 70-80% khi các anh chị lên code 3 sao rồi. Các anh chị em mới vào thì chúng ta vẫn làm hai việc song song, đấy là bán hàng và lan tỏa Shopee. Bán hàng ban đầu có các anh chị có thể là dành 50%, 60%, đúng không? Đấy, thì các anh chị vẫn phải đi bằng hai chân.
đấy là bán hàng và lan tỏa ROPI. Tất nhiên là các anh chị leader, các anh chị đã lên coach, lên mentor rồi thì chúng ta làm những việc đúng, cái động viên bám sát mục tiêu của bản thân và đồng đội để hỗ trợ cùng nhau đạt mục tiêu các anh chị nhé. Cái thứ năm đấy là không biết ở đây thì tất nhiên là có nhiều anh chị là chưa nghe cái mô hình PDSA hoặc là PDCA. Thịnh cũng làm công tác quản lý được 12 năm nay rồi, và trong cái công tác quản lý của mình thì Thịnh đã áp dụng cái công thức PDSA và PDCA này để cải thiện chất lượng công việc trong vấn đề cái qua phòng cái vị trí mình quản lý. Thì cái công thức PDSA này có thể áp dụng vào tất cả các lĩnh vực đó để giúp chúng ta cải thiện tất cả những cái vấn đề của chúng ta. Chia sẻ với các anh chị là thứ nhất là plan, viết tắt là chữ P, đấy là tìm ra vấn đề của nhóm mình, của hệ thống của mình, để chúng ta tìm ra những cái giải pháp, đúng không ạ? Sau đó chúng ta áp dụng thử, đây là áp dụng thử các biện pháp cải thiện các vấn đề đó trong vòng thời gian ngắn, có thể là 1 tuần, 2 tuần, có thể là 1 tháng. Nếu mà thấy cái cách áp dụng chúng ta hiệu quả của chúng ta, sau khi chúng ta kiểm tra đánh giá thấy hiệu quả và chúng ta đưa vào thực hiện thường quy hàng ngày. Tuy nhiên trong quá trình thực hiện có rất nhiều cái vấn đề phát sinh thì chúng ta lại tìm giải pháp, phải quay lại cái vấn đề đầu tiên, đấy là chữ P. Đấy, cho nên nó như một cái bánh xe ấy. Đấy, nó như một cái bánh xe để giúp chúng ta liên tục di chuyển, liên tục lăn để tìm ra vấn đề, giải quyết vấn đề để giúp chúng ta có thể là đạt mục tiêu của chúng ta tại đầu pi. Và cái công thức này các anh chị có thể áp dụng trong công việc của mình. Đấy, các anh chị có thể áp dụng tất cả công việc của mình tại đầu pi và bên ngoài nữa, trong công việc, trong gia đình, trong tất cả các lĩnh vực để giúp chúng ta có thể là đạt được những cái mong muốn và mục tiêu của chúng ta nhé. Và một cái chia sẻ với các anh chị là chiến lược của năm 2024, năm 2023 là chúng ta đấy là làm những cái công việc ở phía trên. Vậy thì đây là cái kinh nghiệm của Thịnh và chiến lược của Thịnh năm 2024. Thứ nhất là mình chọn sản phẩm phễu, sự hỗ trợ đắc lực từ các PDP và công cụ kinh doanh, bán hàng, rồi thu thập data một cách tự động và đồng hành của chúng ta để giúp chúng ta có thể đạt mục tiêu. Đấy, với bản thân Thịnh thì nhận thấy là có 2 PDP sản phẩm phễu thì thấy rất là ok. Thứ nhất là sữa Power Milk, như các anh chị biết là sản phẩm phễu mà đã được thị trường giáo dục rồi, đã được giáo dục thị trường rồi, thì chúng ta chỉ cần nói dăm ba cái USP của sản phẩm là chúng ta có thể bán được rồi, có tính tiêu dùng, tái tiêu dùng cao. Bên cạnh đó là sản phẩm này đa dạng cho các đối tượng từ trẻ đến già, rồi từ những người bà bầu, rồi những người bị tiểu đường, rồi trẻ em hỗ trợ tăng cân tăng chiều cao, vân vân. Đấy là sữa, đấy là lời khuyên của Thịnh. Thứ hai là sản phẩm Biken, Biken Kenasegon phòng chống đột quỵ này, rồi nội tiết tố Biken X21 này, rồi X29, rồi táo, rồi sắp tới có NMN làm trẻ hóa, rồi kích thích gen trường thọ, thực sự là vô cùng độc đáo và có nhiều công thức rất nhiều tuyệt vời, thậm chí còn cao hơn cả những cái công thức mà đang được lưu hành bán tại Nhật Bản. Vừa rồi công ty Noah Legend có chuyến công du Nhật Bản tổ chức cho 32 người, thực sự vô cùng tuyệt vời, và mỗi năm đều có những chương trình như vậy. Các anh chị chuẩn bị thi đua để chúng ta có những cơ hội ngoài du lịch cùng Ropi, có những cái chuyến du lịch Nhật Bản vô cùng tuyệt vời các anh chị nhé, vô cùng tuyệt vời các anh chị, thực sự là phê. Thực sự là một đất nước Nhật Bản vô cùng tuyệt vời và Thịnh đã ngưỡng mộ bao nhiêu năm nay. Vừa rồi mình có dịp để thăm, đến văn minh, sạch sẽ, tuyệt vời các chị, và có rất nhiều điều để chúng ta học cho bản thân chúng ta, cho gia đình, và giúp chúng ta có thể phát triển và chia sẻ những giá trị tốt đẹp đến bản thân mình và lan tỏa ra xung quanh các anh chị nhé. Cái kinh nghiệm và định hướng chiến lược của năm 2024 tiếp theo đấy là đồng hành. Tại vì chúng ta cần làm sao dùng cái quỹ thời gian chúng ta ít nhất nhưng mà lại hiệu quả nhất để làm sao cái việc mà lan tỏa
kinh doanh rồi bán hàng chúng ta được tốt nhất. Các anh chị mentor cũng khi mà tách nhóm rồi mở vợt rồi thì thực sự là nếu mà để tự tổ chức các chương trình đó thì thực sự cũng mất rất nhiều thời gian và công sức. Chính vì thế cho nên Thịnh đã kết nối được là 50 mentor. Đấy, 50 mentor rất là năng lượng đó, trong đó có gần 20 mentor là thường xuyên đã tham gia vào những cái chương trình đào tạo chia sẻ để cho các anh chị em mới có những cái kinh nghiệm, thứ nhất là bán hàng, thứ hai lan tỏa đầu pi, thứ ba nữa để giúp chúng ta có những cái con đường rõ ràng và định hướng trong thời gian tới. Chính vì thế cho nên là trong 7 ngày thì có 3 chương trình của mentor đồng hành, còn lại là 3 buổi của team của mình. Tại vì vừa rồi thì có tham gia cái chương trình seminar dành cho mentor 1 sao up trở lên thì được bạn anh chị thành công chia sẻ là các anh chị cần coaching nhiều hơn. Chính vì thế cho nên là các cái buổi 50 em này thì dành cho team ta coaching là chính, còn các cái PDP chúng ta thường có thể dành một buổi một tuần, thì tùy theo các anh chị sắp xếp. 3 buổi của team riêng của mình thì có thể một buổi dành cho PDP, 2 buổi là coaching riêng của team đó, giao lưu team đó. Và một buổi thứ 7 là dành cho hệ thống đó, thì chúng ta đã có 7 buổi sáng để chúng ta luôn luôn có chương trình đào tạo đồng hành hỗ trợ nhau, giúp chúng ta phát triển và đạt mục tiêu đó. Và cái thứ ba là chia sẻ với các anh chị ngoài cái vấn đề là chọn sản phẩm kinh doanh đó, rồi chúng ta tất nhiên là sản phẩm thì chúng ta sẽ có những sản phẩm chiến lược nữa nhé. Đây là sản phẩm phễu, và sản phẩm chiến lược nữa đấy là Cuchen lọc nước, đấy là sản phẩm chủ lực cuối phễu để giúp chúng ta có sao có số có điểm số cao nhé. Đây là sản phẩm phễu. Còn bên cạnh đó là sản phẩm chủ lực của cuối phễu thì tùy mỗi team các anh chị, nhưng mà lời khuyên của Thịnh là các anh chị là chọn Cuchen và lọc nước các anh chị nhé, giúp điểm sao số rất là tốt và có những giá trị lan tỏa đến cộng đồng. Tuy nhiên mỗi các anh chị có tệp khách hàng và có năng lực bản thân khác nhau thì các anh chị có thể là chọn những sản phẩm phễu, sản phẩm chủ lực riêng cho team của mình đó. Đấy là kinh nghiệm của Thịnh. Còn cái phát triển thị trường ở Việt Nam thì năm nay là một năm vàng, là sau khi hệ thống app này, hệ thống web này, rồi hệ thống kho bãi vận hành đã khá là hoàn chỉnh rồi, thì chúng ta cần lan tỏa nhanh mạnh tại đầu pi. Cái việc tiếp theo nữa đấy là cài app Dopimon. Ví dụ chị 8 MC của chúng ta lúc nãy có những ngày mở app, cài app cho khoảng 20 người đó, thì sắp tới mà khách hàng người ta cứ thấy Dopi ok rồi, người ta tự lên đơn thì chúng ta đã có thu nhập thụ động, đúng không đó. Trên ngoài những cái công cụ của bán hàng của các PDP, chúng ta đã có những công cụ bán hàng tự động tại Dopi, mà sắp tới Dopimon này là sẽ chạy rất nhiều tính năng mới, ví dụ như là bán hàng trung tâm, livestream từ các nhãn hàng, rồi sau đấy là gắn link và khách hàng có thể là xem livestream thấy sản phẩm ok là tích vào đấy mua hàng trên live luôn đó. Cho nên là thực sự là vô cùng tuyệt vời. Anh chị em nào mà lan tỏa mạnh càng nhiều tại Dopi đấy, các anh chị lan tỏa có thể có mối quan hệ qua data. Và lời khuyên của Thịnh là các anh chị muốn có cái sự phát triển đột phá trong năm 2023 2024 này thì các anh chị đi vào hai chân luôn trong vấn đề lan tỏa, đấy là lan tỏa qua mối quan hệ, lan tỏa qua data đấy. Tiếp theo nữa là cài app Dopimon đó, đấy là hai cái mà năm nay chúng ta cố gắng để phát triển thị trường Việt Nam. Từ đó đến cuối năm nay thực ra thì Thịnh cũng đã có user ở thị trường Mỹ rồi, và từ cái thị trường Mỹ này đấy, chúng ta có thể mở link ở tất cả các nước khác để các anh chị có những mối quan hệ, đúng không ạ, để chúng ta phát triển thị trường quốc tế. Thì mục tiêu chúng ta thì cứ Dropi đi đến đâu thì chúng ta sẽ có thị trường ở đó, đúng không ạ. Còn phát triển Dropi thì chia sẻ với các anh chị nhé, thì các anh chị mới đầu là ngại tiếng Anh, đúng không, nhưng mà với quan điểm của Thịnh thì các anh chị không có tiếng Anh vẫn có thể triển khai được. Đấy là các anh chị hãy vào trên Facebook ấy là cộng đồng, ví dụ như là người Việt ở Mỹ, ở nước này mà các anh chị có người quen thì các anh chị có thể vào để các anh chị tương tác kết bạn. Đôi khi các anh chị
chốt được những người, đúng không, tìm được những người phù hợp ở những cái đất nước mà các anh chị có người quen, hoặc là Dropi có văn phòng rồi để giúp chúng ta phát triển Dropi, đúng không ạ? Và hôm qua thì cũng có gọi những anh chị qua data center của công ty á, thì người ta cũng không những đưa sản phẩm lên, mong muốn đưa sản phẩm lên Dropi, mà cũng muốn là phát triển ra thị trường Mỹ nữa đó, để họ đưa sản phẩm của họ lên đó. Thì ở Mỹ thì bây giờ có khoảng hơn 100 sản phẩm, ở Việt Nam mình có hơn 3.000. Đương nhiên sau này thì Việt Nam của mình sẽ mong muốn lên khoảng 10.000 sản phẩm, và ở Mỹ cũng ngày càng tăng sản phẩm đó. Đó thì đây là một số những cái chia sẻ của Thịnh, vì tuy nhiên là những cái mà các anh chị có thể đã thấy rồi, nhưng mà ai cũng mong muốn về hưu sớm, tự do tài chính, thời gian dành, phát triển bản thân, thêm bạn bè Bắc Trung Nam. Thực sự Thịnh cảm thấy vô cùng tuyệt vời, đấy là khi kinh doanh cùng Ropi mình có những người bạn chất lượng từ Bắc đến Nam, vô cùng tuyệt vời các anh chị ạ, ở các lĩnh vực khác nhau. Đấy, để lại di sản thế hệ sau, đấy tính là tính kế thừa đó, rồi giúp đỡ người khác, rồi đi du lịch khắp nơi, rồi kinh doanh, rồi tăng thu nhập đó. Đây là cái bản đồ gọi là bánh xe cuộc đời, bánh xe hạnh phúc. Thì mỗi cái lĩnh vực anh chị có thể chấm điểm từ 0 đến 10, 0 ở bên trong, 10 ra bên ngoài, sau đó các anh chị nối lại, nếu vòng tròn của các anh chị càng to càng tròn thì các anh chị càng hạnh phúc, đúng không? Và đây là thưởng năm 2024, chúng ta nhìn vào để chúng ta có động lực để chúng ta cố gắng mỗi ngày. Ví dụ các chị đạt để Y7 là chúng ta thưởng nặng 22 triệu, đạt Y9 thưởng nặng 33 triệu. Bên cạnh đó là lần đầu tiên các anh chị đạt Y9 thì các anh chị cũng sẽ à, được Rupi mời đi du lịch, và các anh chị đạt Y9 năm 2023 thì các anh chị sẽ được đi du lịch tới Hàn Quốc các anh chị nha. Đó, mỗi năm sẽ có một cái đất nước khác nhau. Đấy, tuyệt vời. Và các anh chị đạt Y12 được thưởng 50 triệu và duy trì cũng được thưởng 50 triệu một năm. Đó, nếu lên mentor 3 sao thì ngoài cái vấn đề là thưởng 120 triệu, nếu các anh chị đạt Y7 thì các anh chị cộng vào, đạt Y9 thì các anh chị cộng vào. Đấy, tất nhiên là nếu đặt Y12 thì thưởng là 170 triệu đó, cộng với mentor 3 sao đó. Các chị nhìn vào đây để chúng ta thấy rõ ràng rằng là thu nhập Ruby là rất tiềm năng và thực tế, đúng không? Hiện nay đã có mentor Mai Hậu, mentor 12 sao đấy. Năm 2022 vừa rồi đã thưởng hơn 1 tỷ đó. Duy trì mentor 12 sao nó cũng được thưởng 300 triệu, chưa tính cái thù lao khác ở Ruby. Rồi, ok, đấy là những cái chia sẻ và rất là cơ bản của Thịnh để giúp các anh chị có thể là định hướng tốt hơn. Tại vì sáng nay Thịnh cũng vẫn phải đi làm, cho nên là chúng ta sẽ giao lưu 30 phút nhá, thì đến khoảng 6:30 đó. Thì các anh chị thì Thịnh sẽ mở mic các anh chị có thể là mở mic để chúng ta giao lưu nhé các anh chị nhé. Thịnh xin phép đọc một số những cái comment của các anh chị. Các chị hãy join vào à, các anh chị hãy join vào nhóm group của nhà Noa, nhà Biken nhé. Đó, sau đó thì sẽ có những cái chương trình sắp tới sẽ thông báo chương trình làm sao là chạy để giúp chúng ta đạt thành tích. Bây giờ Thịnh sẽ mở mic để các anh chị có thể là có câu hỏi hoặc có cái gì mà thắc mắc. Đấy, Thịnh sẽ hỗ trợ các anh chị em mới giải đáp nhé. Rồi xin mời các anh chị. Các anh chị em mới chúng ta hãy mạnh dạn nhé. Có cái vấn đề gì thắc mắc thì Thịnh sẽ hỗ trợ các anh chị giải đáp. Chị Trần Thị Hương ở Thanh Hóa muốn đi Nhật Bản cuối năm 2024 theo dòng sản phẩm Biken, xin chỉ tiêu nhờ các anh chị hỗ trợ. Rồi, hiện tại thì chắc có thể tuần tới thì là chị Triệu Nhung sẽ, tại vì chị cũng đang công tác ở Sài Gòn, chị về thì sẽ có những cái buổi để ra mắt sản phẩm mới này, để thông báo những cái chương trình như thế nào để giúp cho chúng ta có những cái chiến lược giúp chúng ta có thể ngoài cái mục tiêu đạt tại Ruby, chúng ta sẽ có những cái đạt cái mục tiêu tại PDP. Đấy.
Chị Thắng Đặng có một coi là nhóm của em ngủ đông nhiều lắm. Để kích hoạt, cái đầu tiên để kích hoạt được các anh chị em mới hay là hỗ trợ anh chị em mới được thì bản thân mình, chị Hương, chị Thắng Đặng làm việc với coach của mình và coach 3 sao và mentor của mình nhé, để giúp chúng ta thứ nhất là ABC với người mới, thứ hai nữa là chị Thắng đã làm các chương trình nhé. Đấy, ví dụ kể là tất cả những vị trí 5 em, ví dụ như là thể dục mục tiêu rồi MC kết nối, và chị hãy làm đều để phát triển kỹ năng bản thân của mình. Và cái quan trọng nhất là mình cần có làm hai việc là bán hàng và chia sẻ, và mình cần có kết quả đó. Mình nó trong cái cuốn sách 180 ngày nhé, chị Thắng Đặng ấy xin mentor của mình cuốn sách 180 ngày thành công trên nền tảng internet, bám sát 7 bước thành công, 7 bài học cơ bản, bước nào mình yếu mình làm, rồi kết hợp kỹ năng ABC. Kỹ năng ABC các chị càng giỏi là các chị phát triển hệ thống, kích hoạt người mới càng thành công và hỗ trợ người mới thành công. Cho nên là ngủ đông nhiều thì đương nhiên ở ai cũng có những cái tỷ lệ đó, chứ không phải là 10 người thì cả 10 người hoạt động thì chúng ta 10 người thành công thì chúng ta lại thành công xuất sắc, đúng không? Tuy nhiên nó cũng có tỷ lệ 80-20 đấy, 10 người thì vào thì có 2 người nghiêm túc, đúng không? Thế là chúng ta đã thành công rồi. Thậm chí tỷ lệ của Thịnh là năm 2022 ấy, lên cốt 3 sao là tháng 6, lúc đấy Thịnh chỉ có 15 anh chị em đại lý trực tiếp thôi, nhưng có đến 10 người hoạt động nghiêm túc. Cho nên là khi Thịnh lên cốt 3 sao là không có rớt, và xu thế là cái doanh số lúc nào đi lên đấy anh chị ạ. Đó, doanh số đi lên. Trên chị Thắng Thắng Đặng là không biết là anh hay chị, thì anh chị là hãy làm việc với mentor, không biết là anh chị là thuộc nhóm mentor của anh chị mentor này, nhưng hãy ngồi lại với anh chị em mentor của mình nhé, để các anh chị mentor 1 sao 3 sao trong team của mình hỗ trợ. Đó, thứ nhất là làm lại mục tiêu của bản thân, thứ hai mình lên làm chương trình, thứ ba nữa là mình cần phải mạnh mẽ để làm sao bán hàng và chia sẻ. Đó, chúng ta có kết quả chúng ta cứ đi thôi. Đó, ok nhé. Ok, các anh chị hãy kết nối lên mentor của mình nhé. Đấy, chị Lê Đào chưa có sách 180 ngày thành công trên nền tảng internet, các anh chị liên hệ với mentor của mình nhé. Sách này không có bán đúng không ạ? Cái này nó chỉ là bản mềm lưu hành nội bộ thôi các anh chị nhé. Lúc nãy thì có tóm tắt tiêu đề rồi đấy, 7 bước thành công, 7 cơ bản, thì trong đó sẽ giải thích kỹ hơn. Nhưng cái quan trọng là các anh chị hãy ngồi lại với mentor của mình, để mentor của mình là phân tích và định hướng và thực hiện mỗi cái bước đấy như thế nào. Đó, cho nên là cái quan trọng là mình có sách đấy, là nó như một cái kim chỉ nam. Tuy nhiên chúng ta ngồi với mentor của mình để chúng ta có một cái người đồng hành hỗ trợ chúng ta làm tốt nhất cái công việc đó nhé. Tại vì các anh chị mentor 1 sao 3 sao đã trải qua rồi, làm cái việc đấy mấy năm nay rồi, 1 năm 2 năm rồi, mấy năm nay rồi, kinh nghiệm rồi, thì giúp các anh chị là chạy tốt trên cái đường cao tốc đấy, đúng không ạ? Rồi bây giờ lúc nãy đã có một chị giơ tay, thì các anh chị hình như chị hạ tay rồi, thì không chị có câu hỏi nào thì các anh chị có thể mở mic nhá. Ok, chị Thủy Tiên, ok, mời chị. Dạ, chào cả Thủy Tiên nhà. ơi, em mở mic. Chào cả nhà, chào anh Thịnh. Hôm trước em có gặp anh Thịnh trên Sài Gòn, chỗ quân khu 7 á, có đợt đi chung với anh Thịnh với chị Vân Anh á. Dạ, Rồi, em thấy anh Thịnh rất là năng lượng, và em thấy là lúc đó anh Thịnh truyền năng lượng cho em rất là nhiều. Lúc đó em nghĩ là lúc đó là máu lửa kinh doanh nó bị tụt xuống rồi. Cảm ơn anh Thịnh, chị Vân Anh đã cho em thêm năng lượng, đã em tiếp tục đồng hành với Ruby. Em xin hỏi anh Thịnh là khi mình có đội nhóm á, mình chăm sóc họ như thế nào để mà phát triển mà đi theo mình bền vững á, không bị rớt giữa đường anh Thịnh? Nhiều khi mà mình kinh doanh cái họ không biết là mình chăm sóc họ như thế nào, mà nhiều khi cái họ bỏ mình họ đi luôn á. Thì em không biết là anh Thịnh hỗ trợ giúp em chỗ đó. Cảm ơn anh Thịnh. ok, cảm ơn câu hỏi của Tiên rất hay, và cái câu hỏi này thì được rất nhiều anh chị em quan tâm. Kinh nghiệm của Thịnh như này nhé. Các anh chị em mới vào là các anh chị em mới cũng chưa biết
là đường đi nước bước như nào, đúng không? Thì mình phải có một cái buổi là giúp các anh chị em mới là có chiến lược chọn sản phẩm kinh doanh nó phù hợp với tệp khách hàng của người ta, với bản thân người ta, đúng không? Thứ hai nữa là mình cần phải sắp xếp để các anh chị em mới học những cái chương trình phù hợp. Đấy, ví dụ như là 3 buổi nền tảng là bạn chắc chắn phải học rồi. Còn những anh chị em mới nào mà các anh chị mà đăng ký luôn á thì cũng phải nghe qua BBP để các anh chị em mới là hiểu hơn về mô hình Dropi, tin hơn. Từ đó thì các anh chị sẽ đi học, đúng không? Hiểu giá trị của Dropi, tiềm năng tại Dropi, đúng không? Thì giúp chúng ta kiểu như cái bước thứ 7 ấy. Cho nên là chốt lại vấn đề ở đây là tất cả anh chị em mới, kể cả Tiên vậy, nhà các anh chị hãy xem lại cái cuốn sách 180 ngày thành công trên nền tảng internet, trong đó có 7 bước thành công, 7 bài học cơ bản. Cái bài học nào mà bước nào chúng ta chưa làm tốt thì chúng ta quay lại bước đấy. Ví dụ như là cái kỹ năng ABC, cho nên Tiên cũng phải ngồi lại, không biết là mentor của mình thì Tiên cũng ngồi lại với mentor nhé, để thứ nhất làm lại mục tiêu của mình này, thứ hai là xem lại 7 bước thành công đấy, bước nào chúng ta học thì chúng ta làm thôi. Bản thân mình cũng thế, có những bước thì mới đầu làm được rồi, xong làm nhiều thì mình làm tốt hơn, xong rồi mình xem là cái bước nào mà mình đang bị hỏng thì mình sẽ tập trung học để làm cái bước đấy nhiều hơn. Đấy, đúng không? Đó. Và đặc biệt đối với các anh chị em mới là trong vòng một tuần càng nhanh càng tốt, khoảng tầm 3 đến 5 ngày thôi, học hiểu 3 buổi nền tảng này, hiểu về chính sách này, rồi sau đó kết nối ABC lên mentor của mình, rồi giúp các anh chị em đó làm thương hiệu cá nhân luôn, đúng không? Rồi giúp các anh chị em mới là ra đơn. Đấy, khai trương là phải ra đơn, đúng không? Để các anh chị em mới có niềm tin hơn. Đó, ra đơn không lối thoát. Đó, các anh chị đã có học cái marketing không đồng ấy, dự kiến là tháng 4 lại có khóa 14 đấy. Khuyên chân thành cho tất cả anh chị em mới mà muốn thành công tại Dropi là ngoài cái bài học cơ bản, những cái chương trình của team, của hệ thống 50 em là nên học cái marketing không đồng nhé. Thực sự là khi mà hai vợ chồng nhà mình ấy, trước đây kinh doanh mỹ phẩm cũng chạy quảng cáo luôn từ 2016 đến 2020 ấy, nhưng khi học lại cái chương trình marketing không đồng ấy, thực sự là trước đây mình làm sai nhiều. Cho nên là sau khi học cái chương trình đấy, thực sự là mình có rất nhiều cái kinh nghiệm đó, được mình cải thiện đấy, giúp mình kinh doanh thành công hơn tại Dropi nhé. Ok, vậy thì thứ nhất Tiên này cũng vẫn phải làm đều hai việc là bán hàng và chia sẻ, và cái việc quan trọng đấy là mình cần rèn luyện lại cái kỹ năng ABC. Kỹ năng ABC ở đây có thể áp dụng vào bán hàng, có thể áp dụng vào lan tỏa Dropi. Kỹ năng ABC áp dụng phát triển hệ thống, đấy là cái kỹ năng then chốt để phát triển hệ thống và kích hoạt hệ thống. Các anh chị áp dụng kỹ năng ABC càng tốt bao nhiêu thì hệ thống của anh chị càng mạnh bấy nhiêu. Chúng ta cần làm việc lên trên nhé. Các chị làm việc lên trên là làm việc với mentor của mình lên trên, lên M1 lên M3 đấy của mình, và làm việc lên trên với Dropi và các PDP, đúng không ạ? Đó, cho nên là các anh chị nhớ là chúng ta có 3 mentor, một là PDP, hai là Dropi, ba là mentor của chúng ta. Chúng ta bám sát ba mentor đó để giúp chúng ta thành công và đạt mục tiêu nhé. Ok, cảm ơn Tiên, một câu hỏi rất chi là hay để các anh chị em mà còn lúng túng trong vấn đề hỗ trợ thì các anh chị hãy áp dụng đi. Đấy, các anh chị cần phải bám sát mentor của mình nhé. Mentor mình xài thoải mái, xài càng nhiều càng tốt, đúng không? Mình có vấn gì đâu mà mentor lại sẵn sàng đấy đón nhận. Đấy, cho nên là các anh chị đừng ngại gì nhá, không ngại xài mentor thật lực. Ok, mà các anh chị hãy thể hiện làm sao ấy mình là người tích cực, mình là người nghiêm túc để mentor dành cho sự ưu ái của mình nhé. Đấy, nó chính là là làm nguyên tắc số 5 đấy, tức là làm việc với 5 người nghiêm túc nhất ấy. Một ngày mỗi người chỉ làm việc với 5 người nghiêm túc nhất thôi. Đấy, cho nên là thời gian mỗi người có hạn, sức mỗi người có hạn, cho nên mình cần nghiêm túc để mentor chúng ta có những cái ưu tiên. Đó.
Rồi, cảm ơn Tiên rất nhiều. Không biết có câu hỏi gì nữa không? Các anh chị em nào có câu hỏi gì nữa thì có thể gọi lên khung chat và có thể mở mic nhé. Anh chị em mình có 15 phút nữa, bởi vì khoảng 6 rưỡi thì chuẩn bị đi làm. Hôm nay chủ nhật, dạo này mấy hôm vừa rồi nghỉ đi du lịch một tuần, về phải cày làm bù. Công việc của Thịnh này làm thì nói chung là cứ từ 8 giờ 5 giờ, nhưng tuy nhiên là khoảng 6 giờ 6 rưỡi mới ra khỏi khỏi công ty. Đấy. Và thời gian gọi data cũng chỉ từ khoảng sớm là 6 giờ đến khoảng 7 rưỡi. Ok, các anh chị bận đi làm, các anh chị thoát Zoom đi làm thoải mái nhé. Còn câu hỏi gì thì các anh chị hãy kết nối với Code 3 sao mentor trong team của mình nhé. Biết là các anh chị có câu hỏi có. Ok, mời Tiên. Dạ anh Thịnh cho em hỏi là khi mà người mới vào á, khi mà họ kiểu như mà mình nhắn tin mình hỏi thăm rồi mình kêu họ đi học hoài á, mà họ nói là chương trình học nhiều quá dài dòng quá, rồi mà mình không biết làm sao mà để mình nói chuyện với họ là như thế nào anh? Thì đó, cho nên là cái chiến lược chọn sản phẩm của mình nó rất quan trọng ấy. Người ta kinh doanh sản phẩm nào người ta đi học cái đấy, đúng không, để làm sao là đỡ bị loãng. Ví dụ như là nếu các anh chị em mới thì các anh chị có thể định hướng là một sản phẩm phễu thôi, tối đa là ba sản phẩm phễu, đúng không. Nhưng mà các anh chị em mới quá thì chúng ta có thể định hướng là một sản phẩm phễu phù hợp, đúng không. Đó, thì lúc nãy thì có chia sẻ đấy là sữa Power Milk, rồi Biken, ví dụ thế. Rồi dần dần khi mà các anh chị mới đã quen hơn rồi, bán được sản phẩm đấy rồi, thì các anh chị mới mà sợ nhiều dung quá thì riêng về sản phẩm, ví dụ như sữa Power Milk, các anh chị học về khóa tốt nghiệp là sáng nay 8 rưỡi nhé. Sáng nay 8 rưỡi là có cái khóa đào tạo để phát triển chiều cao này, thì học 2 buổi thôi là người ta tốt nghiệp, là người ta xong rồi, người ta hoàn thành, người ta cấp chứng nhận, đúng không. Đó. Thứ hai nữa là những cái Zoom đào tạo đấy, về bán hàng, rồi về tuyển dụng, đúng không. Chứ mình cứ Zoom nào mình gửi, có những sản phẩm người ta không kinh doanh, người ta học làm gì, mất thời gian, đúng không. Cho nên phải đưa người ta vào những cái chương trình đào tạo giúp người ta học bán sản phẩm nào, người ta tập trung học về sản phẩm đó. Rồi những chương trình đào tạo về bán hàng, về tuyển dụng, đúng. Sau khoảng tầm một tuần mà người ta khai trương và người ta có đơn rồi, mình phải cần định hướng là các anh chị đấy là chia sẻ đi, không ngại, mạnh dạn lên, đúng không. Khi mà các anh chị mà đưa người ta đi học, đúng không. Đấy, thì người mới mà không chịu đi học. Nhưng ai mà không chịu đi học thì chúng ta tìm những người đi học để chúng ta lan tỏa, chứ chúng ta không nhìn vào, không tập trung vào những người mà không nghiêm túc. Anh chị cần tập trung vào những nghiêm túc, nó là sàng lọc mà. 10 người vào, 2-3 người hoạt động, hoặc là 4-5 người hoạt động là tuyệt vời. Nhưng theo tỷ lệ 80-20, 10 người vào thì 2 người hoạt động nghiêm túc là được rồi. Cho nên là chúng ta hãy chia sẻ. Bản thân Thịnh nhé, Thịnh đã chia sẻ hết nấc rồi. Nào là đi về chiến lược chọn sản phẩm này, làm thương hiệu cá nhân này, rồi là làm marketing không đồng này, rồi khai trương này, và cách ra đơn, đúng không. Rồi hỗ trợ ABC này, định hướng đi học rồi mà người ta không đi thì thôi, đấy là việc của người ta, đúng không. Cái việc của mình là bây giờ mình lại tiếp tục bán hàng, mình tiếp tục lan tỏa, chia sẻ, đầu pi cho người mới, đúng không. Chúng ta phải liên tục đi lên, chúng ta phải liên tục tìm củi mới, chúng ta phải liên tục tìm sàng lọc những anh chị em kim cương của phía trước, đúng không. Còn nếu họ không chịu đi học thì cái quan trọng là bây giờ nhé, các anh chị phải ở tâm thế là mình cho đi, tức là mình giúp người ta có công việc rồi, giúp người ta có thể bán hàng rồi, giúp người ta phát triển rồi, rất nhiều cái mà người ta không đón nhận thì thôi mình phải tìm người khác chứ, đúng không. Cái quan trọng nhất là phải giúp các anh chị mới, đây là công việc của họ, chứ không phải làm cho mình, phải làm cho họ. Mình đã chia sẻ hết cỡ rồi mà không làm thì chúng ta tìm người khác thôi, đơn giản, không có vấn đề gì. Để giúp các anh chị em mới chúng ta nhẹ nhàng, chúng ta đừng nhìn vào những người tiêu cực, đừng nhìn những người mà chưa nghiêm túc lại ôi họ không không làm mình buồn, làm chả có gì buồn. Chúng ta phải liên tục nhìn lên phía trước, chúng ta liên tục phải tiến lên phía trước để tìm củi mới. Gọi data, Tiên vào đây lâu rồi thì hãy gọi data đi nha.
thì khi đó như bản thân anh Thịnh của tôi sau 1 năm là Thịnh chia sẻ hết mối quan hệ rồi, thì data, đúng không? Tìm nguồn năng lượng mới từ data, tìm những anh chị em nghiêm túc mới từ data để chúng ta hỗ trợ các anh chị em mới phát triển, đúng không? Mình hỗ trợ anh chị em mới phát triển thì chúng ta thành công thôi. Chúng ta giúp càng nhiều người thành công thì chúng ta càng thành công. Chính vì thế cho nên là các anh chị hãy mạnh dạn nhé. Rồi, dạ cho em hỏi B alpha. Chưa hiểu B alpha là gì? B alpha là gì nhỉ? Các anh chị mở mic đi. Anh Thịnh ơi, biên pha nó giống Droppy mình pha hàng giả hàng nhái ấy, hàng fake ấy. Ôi rồi, anh nói thật anh bận quá, anh chưa có thời gian để tìm hiểu B alpha. Nói chung là các anh chị nhé, có rất nhiều nền tảng họ đang sao chép Droppy, nhưng mà nhiều khi về bảo hiểm cảm ơn chị Đồng Thị Liên nhé. B alpha là chuyên về bảo hiểm. Nói chung là có rất nhiều mô hình người ta đang sao chép Droppy nhưng họ chưa cấp phép. Khi mà khi mà khi mà họ mà không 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 cấp phép ấy, hoạt động mà chui ấy, thì chỉ cần báo lên công an thôi là họ sẵn sàng là bị lên đường, sẽ bị đóng cửa. Cho nên chúng ta phải tìm những công ty uy tín, đúng không, để chúng ta làm việc lâu dài chứ, đúng không ạ? Thực sự là các chị, anh chị bảo bên pha thì không biết, nhiều lúc là không có thời gian tìm hiểu ấy. Chỉ có thời gian làm công việc của mình, tập Em trung là em Droppy trợ thôi. giúp được câu này. Thảo giúp anh đấy. Cái anh giám đốc của Bianfa ấy, ngày xưa với sếp Sơn nhà mình là thành lập ra BC Solution. Nhưng mà sau một thời gian thì cái anh kia kìa, cái anh Bianfa ấy, anh ấy tách ra, anh ấy làm riêng một cái, nó giống Droppy nhưng mà nó là chuyên về sản phẩm lĩnh vực tư vấn về bảo hiểm. Nó cũng họ cũng có cái việc là chạy data giống như chúng ta và cũng bán data cho những đối tác. Thì em nhớ là ở bên đây nó có hai loại data. Một loại data 80.000 là data chưa qua sàng lọc, và một data là 120.000. Nó cũng giống như vậy thôi, nhưng mà đại loại như nó cùng một cái lò đi ra. Chính sách các thứ nó tương tự như nhau, chỉ có điều là chúng ta là 3.000 sản phẩm, còn bên đó thì là chuyên về bảo hiểm thôi. Nó cùng một lò từ BC Solution đi ra. Ok, em em nhớ cái này, ngày xưa có học. Ok, tuyệt vời quá, cảm ơn Thảo Thảo rất nhiều. Trợ sức cho anh đấy, từ lúc anh bận quá anh cũng chưa học hết được, mình cũng chả biết nghiên cứu hết các mô hình, mình chỉ tập trung vào Droppy thôi, mình chả quan tâm các ông nào cả. Đấy cho nên mình làm cái gì mình cứ làm tập trung một cái. Tất nhiên là khi mà mình học những cái thông tin như chị Thảo ấy để mình biết đối thủ của mình, nhưng mà thực sự là đấy nhiều lúc thì cũng bận, không có thời gian nghiên cứu hết. Cảm ơn chị Thảo Thảo rất nhiều nhé. Rồi, các anh chị em mình có câu hỏi gì nữa không ạ? Trước đây các anh chị có biết là vì sao là Droppy có tên là BCA, viết tắt của Bồ Công Anh ấy, tức là ban đầu 2022 Thịnh vào ấy là BCA Solution. Đấy, nhưng mà để phát triển ra thị trường quốc tế được thì chúng ta cần phải đổi tên để nhận diện thương hiệu nó tốt hơn. Tại vì khi mà viết tắt đánh BCA ra ấy thì nhiều cái lúc nó thành viết tắt của Bộ Công an hoặc là gì gì đấy nó nhạy cảm. Đó. Các anh chị em mới có câu hỏi gì các anh chị mạnh dạn nhé. Thực sự là đến khoảng 6 rưỡi là Thịnh phải xuống để chuẩn bị đi làm, nên các anh chị thông cảm. Các chị có thể là hỏi bất kỳ câu hỏi nào, nếu mà Thịnh trả lời được Thịnh trả lời, không thì Thịnh lại nhờ các anh chị mentor trong Zoom, ví dụ chị Thảo Thảo này, rồi rất nhiều anh chị em mentor đồng hành. Đấy, có đến 50 anh chị em mentor đồng hành mà. Đấy. Cho nên các anh chị là tha hồ hỏi nhé. Đây có rất nhiều người làm giỏi lắm về công nghệ các thứ, Thịnh còn phải học hỏi rất nhiều, ví dụ chị Thảo Thảo làm công nghệ các thứ giỏi lắm. Cảm ơn chị. Không biết, chắc là hình như do cái phong sao, như là hôm nay năng lượng quá. Năng lượng quá vừa rồi đi Nhật về, hoặc là cái phông nó hơi đỏ đỏ và cái ánh sáng nó hắt trực tiếp này.
Cảm ơn các anh chị nha. Chắc chắc là đi Nhật được ăn bò Kobe và rất nhiều món ăn Nhật ngon nhé các anh chị nhá. Ôi, tuyệt vời luôn, thực sự là tuyệt vời luôn. Em muốn biết các sản phẩm mà kinh doanh tại Mỹ. Các anh chị vào web therope.us. Các anh chị vào web nhá, tại vì app thì người ta chưa có app ở nước ngoài nhưng có web. Đấy, web thì là cái giao diện của nó gần như app thôi. Các anh chị muốn biết các sản phẩm đang kinh doanh tại Mỹ, các anh chị vào web là droppy.us nhá. Ok, nếu các anh chị mà muốn mở tài khoản quốc tế thì hãy liên hệ mentor của mình nhé. Nếu mà mentor chưa biết thì mentor hãy liên hệ với Thịnh, Thịnh hỗ trợ biết cách mở user tại thị trường Mỹ nhé. Thịnh và rất nhiều anh chị em mentor trong team của Thịnh đã mở user tại thị trường Mỹ rồi. Rồi ăn bò Kobe mình ăn một suất nó tương đương khoảng gần 13.000 yên. Đấy, nó tương đương ở Việt Nam mình nó khoảng tầm, hôm trước thì tính yên 171 thì nó đâu đấy thì nó khoảng tầm 2,4 triệu gì đấy một suất. Mà mình ăn xong mình cứ tưởng nó ra một suất nữa, mình cứ chờ. tại vì nó chỉ khoảng 80 gram thôi các anh chị ạ. 80 gram, một ít cơm với một ít rau giết các thứ, mình ăn vẫn còn thòm thèm. Họ bảo xong rồi. Rồi ơi, nếu muốn ăn nữa thì mình hãy bỏ 13.000 yên ra, nó tương đương khoảng 2,4 triệu ăn tiếp. Nhưng mà hôm đấy thì buồn cười, mà ăn cơm lúc đấy đủ năng lượng rồi. Người Nhật người ta ăn không quá nhiều thức ăn nhưng mà nó vẫn đảm bảo dinh dưỡng, kể cả cơm này, rau, thịt các thứ cân đối. Thực sự ăn rất nhiều món đặc sản của Nhật, uống rượu khát sake phê luôn các anh chị ạ. Rượu bia, kể cả bia của Nhật ăn uống cũng ngon. Trời ơi. Đúng rồi, chị Thanh Huyền là ăn đồ Nhật ngon nhưng thanh cảnh nó rất là kiểu như là tốt cho sức khỏe ấy. Nhưng mà vẫn đảm bảo là năng lượng nhá. Đấy. Mà anh chị em cứ sáng dậy ăn sáng xong mà lên xe rồi đi chơi rồi ăn uống các thứ không bị mệt, khỏe, thực sự là tuyệt vời. Chị Thảo Thảo gái chắc xin không, tùy, có người nọ người kia, ở Việt Nam mình thế. Nhưng mà với bản thân mình thì tùy góc độ của mỗi người nhé.